nó sẽ ra cái ti như vậy. Anh có thể xác định được là cái hình tròn nó to cỡ nào là anh có thể bỏ cái vật liệu của mình luôn. Ví dụ em thấy cái đó hình tròn mà đúng không, anh có thể lấy cái này anh canh. Anh có thể canh. Thế là mình xét tâm đó là mình xét bằng cách này á. Đúng rồi, anh xét bằng cách này rồi anh lấy cái này. Nó là bên em đó. Mình xét tâm. Thường đó là bên em á, là bên em lấy cái này, bên em làm cái gá. Còn bên em nếu mà bên em bây giờ mình lấy một cái chi tiết mình coi mình làm mẫu luôn. Đúng rồi, mình lấy một cái chi tiết làm mẫu luôn đi. Nhưng nó khắc là trên bề mặt này nó không ăn rồi. Ăn chứ anh, cái này là nhôm mà. Nó bự không? Thì nó chỉ là bào mòn đi một lớp nhọn mỏng thôi. Mình sẽ lấy cái cho anh coi luôn. Khi mà mình vẽ xong cái đường này nè, thì anh thường thấy đó. Đây em cho anh coi nha. Anh thường thấy những cái nét này nó là nét đơn đúng không? Thì nếu như mình cắt cái đây nó cũng sẽ ra nét đơn. Nhìn nè, nó cũng sẽ ra nét đơn. Mình muốn làm sao để cho ra nét này, đây anh chọn cái đối tượng, xong mình vào cái chữ H này nè. Phần này á, nó là cái phần để tô đậm cho cái tải nặng không ta? nặng không sao đâu anh, này mà không sắp không gỡ mà cái đồ bỏ nha anh, đừng lấy cái đồ ngon nha. Cái này mình còn chưa cái này chúng ta còn đúng rồi. mình còn sử dụng. Dạ. Rồi cái phần H này nè, nó là cái phần để giúp mình bôi đen. Ở đây á, nó sẽ có những cái đường đi của mình, khi laser của mình. Thì em ví dụ em sẽ lấy cái đường này cho anh coi trước, rồi để cho anh hình dung. Đây là tọa độ, là độ nó sẽ đi. Ví dụ như em để 0 độ thì nó sẽ đi theo kiểu này, em để 90 độ thì nó sẽ đi kiểu ngang, em để 45 độ thì nó đi xéo. Em để 0 độ cho anh coi. Đây là mực độ, thì ví dụ em để 0.05 đi. Em để 0.05 đi. Tức là cứ 0.05 sẽ có một đường laser đi ngang qua, nó sẽ độ đặn cái đó. Ở phần này nè anh, thì chữ H á, nó sẽ có một cái phần này, tức là nó sẽ lấy cái nét ở ngoài. Ví dụ mà em chọn OK đúng không? Giờ nó sẽ lấy thêm nét ở ngoài. Đó, lấy thêm nét ngoài. Còn nếu mà em bỏ cái tag đó, em bỏ cái tag này đi á, thì nó chỉ lấy ở ngoài thôi, nó không lấy, nó không lấy ở cái ngoài đó, nó sẽ lấy ở trong thôi. Đó, tùy theo thì thường là em cắt như vậy chứ em không lấy đường thêm nét ngoài, em thường cắt như vậy. Đó, bây giờ bụp một cái lên, nó sẽ lắp đầy cho mình luôn. Thì cái đây là tùy vào anh sử dụng theo kinh nghiệm lâu dài thôi, anh coi là để bao nhiêu đẹp. Em thường em để đến inox em để 0.03. Nếu mà anh để 0.1 thì nó sẽ lớn hơn. Đó, cái này đã thường là mấy cái anh mà làm bên thiết bị vệ sinh thường hay để kiểu này cho nó lẻ. Đó, nó vẫn ra cho nó lẻ. Đó, còn em thì trên inox thì em thường để 0.03. Tùy vật liệu đúng không? Đúng rồi, tùy vật liệu. Đó là... Thì anh cứ test thử trước coi anh coi cái nào đẹp nhất thì anh lấy cái đó. Tại vì cái máy này nó tùy vật liệu thôi. 0.03 này, thường em để 0.3. Cái này là bước tiến đúng không? Chế độ cắt đúng không? Cái này. Cái nào ha? Cái này ha? Cái dưới này đúng không? Đúng rồi, đây là cái này á, nó là khoảng cách giữa các tia với nhau. Thì trong cái chế độ mà mình bôi đen á, thì đây là khoảng cách các tia, thì vậy để 0.03 đúng không? Thì nó cứ 0.03 mm nó sẽ có một tia nó đi ra, khoảng cách của các tia nó đi vậy thì mật độ nó sẽ kín hơn. Đó, nó làm cái này nó sẽ đục cũng sâu luôn mà. Đó, thì cái này nó sẽ sâu hơn, nó sẽ kín hơn, mà nó sẽ cái này thì nó mờ hơn nè, cái này nó kín hơn nè. Coi đi. Ở đây tốc độ của mình nè, thì bây giờ nó đang 2000 mm trên giây, thì em để thử 5000 nè, thì nó cứ một giây là nó đi được 5 mét. Đó, thì em cắt cho em coi. Đó, rất là nhanh, 0,3 giây thôi là nó xong được cái hình này. 0,3 giây thôi xong cái hình này, nhanh, rất là nhanh. Thì nếu mà em thường là em để tốc độ nó thường là dưới 2000 chứ em không để cao, để dưới 2000. Em cứ cài cái độ cắt cho inox. Rồi cái power của mình thì em sẽ để cho anh coi là 10. Đó, 10 thì nó nhẹ hơn nè, nhìn nha. Đó, nó nhẹ yếu thì em để 80. Đó, em sẽ khắc cho anh thôi. Đó, nó mạnh. Tia lửa. Tia lửa. Đúng rồi, cái này tia lửa. Rồi bây giờ em sẽ thử ví dụ cái này cho anh coi nha. Cái này là đồ bỏ đúng không anh? Bỏ. Rồi em sẽ ví dụ cho anh coi nè. Rồi sắc bình tâm. Cái này nặng vậy. Cái này em sẽ làm cho anh coi ví dụ nè. Đối với cái vật này luôn nha. Rồi, lưu lại chế độ cắt luôn.
bắn sao